Thì cái vùng trước thì chúng ta sẽ nói về cái phần phía sau. Lần sau để chúng ta giấu cái miếng trạm mình để cho nó được cái hình thể và màu sắc thì miếng trạm nó không có bị lộ. But for posterior, and we're doing starting now with the posterior restoration, we have to deal with the shrinkage of the material, with the light curing, and then we can actually potentially have a marginal opening, staining, microlinkage, caries, and one of the biggest problems is postoperative sensitivity. Vùng đằng sau thì chúng ta phải đối diện với lại cái việc là cái miếng trạm nó sẽ bị co và nó sẽ có nguy cơ bị hở ở cái đường viền và nó có thể đổi màu hay là nó bị bí thẩm. Và cái mà quan trọng nhất và nguy hiểm nhất mà chúng ta muốn tránh đó là các cái ế buộc sau khi trạm. Do you have sometimes postoperative sensitivity in the clinic? Anh chị đã gặp ế buộc sau khi trạm đấy. Sometimes? No? Yes? No? Yes. So today you will learn how to avoid this problem, okay? Hôm nay chúng ta sẽ học làm sao để mình tránh cái chuyện đó. Of course, there can be many reasons for postoperative sensitivity. That's why I would like to mention with every step where can be the problem. Nên có nhiều nguyên nhân để dẫn đến cái chuyện là ế buộc sau khi trạm. Thì bây giờ khi chúng ta đi vào từng bước á, thì thầy sẽ phân tích từng cái giai đoạn cái vấn đề có thể nằm ở đâu. And also today we want to have a good contact point. The contact point is important because the patient doesn't want to have food impaction. This could compromise periodontal health also. So we will try to make a very good contact point. And of course, this is pretty much related also to the matrix system that we are using. Và một điều quan trọng nữa là chúng ta phải làm sao để có cái điểm tiếp xúc cho nó chặt để tránh cái việc nhồi nhét thức ăn và nó có thể gây vấn đề về nha chu cho bệnh nhân. Và cái việc mà để có được cái tiếp xúc chặt á, thì nó liên quan đến cái hệ thống hút trạm mà chúng ta sử dụng. Okay, so if you look at what we do most in the clinic, has been shown that more than 57% of our daily work that we are doing is placing direct restorations. So if we want to be more efficient in the clinic and streamline our processes, there is a very big potential to be more efficient in the practice. Thì như ta thấy là trong cái công việc hàng ngày của nha sĩ thì 57,5% là các cái công việc là chúng ta trạm răng. Thì nếu mà chúng ta có thể có một quy trình trạm răng là trơn tru, nhanh chóng hơn thì nó sẽ giúp chúng ta tăng hiệu quả công việc của con khám. Alright. Yeah, you can see if we can achieve a very nice aesthetic and functional result in a shorter time, there is a very good business opportunity for us actually. Thì nếu mà chúng ta trạm răng mà nó đẹp và nó thẩm mỹ mà trong cái thời gian nhanh chóng á, thì nó là một cái cơ hội về phương diện kinh doanh cũng rất là cao. Okay, so today I would like to talk about the different subtopics now. We would start with the isolation procedure, what is important to optimize this and make it easier. Thì chúng ta sẽ có nhiều cái chủ đề nhỏ khác nhau và cái đầu tiên đó là cố lập cái vùng làm việc. Then we talk about bonding procedure. This is very important for the retention of the restoration and to avoid the sensitivity. Và cái việc bôi kéo giả cũng là rất quan trọng, ảnh hưởng đến cái độ bền của miếng trạm cũng như là hạn chế chuyện ế buộc. So we also need to talk about the polymerization, about the light curing process, because it can have a very high impact on the quality of our restoration. Và cái việc quang trung hợp, cái năng lượng ánh sáng quang trung hợp nó cũng ảnh hưởng rất là quan trọng đến cái chất lượng của miếng trạm. So finally, I also would like to talk about the different application techniques. Nowadays, we also have bulk fill application possible, and let's discuss if bulk fill application is also as good as the layering technique. Cuối cùng là các cái kỹ thuật khác nhau để chúng ta trạm răng. Thì ngày nay chúng ta bắt đầu có các cái vật liệu trạm nguyên khối. Chúng ta sẽ xem là liệu cái việc mà trạm nguyên một khối lớn như vậy thế nào còn tốt, như là chúng ta đắp từng lớp hay không. So let's start with the isolation. This is called feedback. Thì đầu tiên là phần cách ly. Check if we have some products here. Sure. Okay, so now
of course, we know we can have either relative isolation with cotton rolls and suction, or absolute isolation with a rubber dam. Thì như vậy chúng ta có cách ly tương đối với gom gạc và cách ly tuyệt đối với đế cao su. So what you do in the clinic most of the time? Thường thì đa số là chúng ta làm cái nào? Relative isolation, yeah. Who is using rubber dam for restorations? Anh chị nào trầm răng với đặc đế không? Nobody. Vâng. Okay. Okay. Good. So most of the people don't like to use rubber dam because maybe they think it's too complicated or take too long time. Thì đa số thì mọi người không có thích đặc đế vì chúng ta thấy nó hơi phức tạp và nó mất thời gian. Yeah, thank you very much. So you can see if you really look at studies that compare absolute isolation with a rubber dam and cotton wool isolation, it's very difficult to find a big difference here. You can see this one has very low quality evidence to show that the rubber dam is a little bit better than the cotton roll, but most of the studies don't show a difference between the cotton roll and rubber dam isolation. Thì trong cái việc trầm răng thì cả cái bằng chứng về việc sử dụng đế cao su thì là cho cái chất lượng giảm cao hơn thì là chưa có nhiều và nó chưa có đủ mạnh, chỉ có một vài nghiên cứu thì người ta cho thấy nó tốt hơn, còn một vài đa số nghiên cứu khác thì người ta không thấy cái sự khác biệt. So one thing is a fact: if you have the rubber dam in place, the patient cannot talk and rinse, and then this is why you save a lot of time. Thì tuy nhiên đó là về chất lượng sau cùng của miếng khám, nhưng mà về phương diện thời gian thì khi chúng ta đặt đế thì bệnh nhân không còn nói chuyện được, cũng như bệnh nhân không có xúc miệng được, thì nó giúp chúng ta tiết kiệm được thời gian, nhanh cái thủ tục này nhanh hơn. So saving time means earning money. Và mình tiết kiệm được tới 50% mà khi mà chúng ta tiết kiệm được thời gian thì thời gian là tiền bạc. So the problem is that most of the conventional rubber dam are actually two-dimensional, and the mouth is a three-dimensional cavity. So that's why this kind of rubber dam is beneficial. You know, this is what is a three-dimensional rubber dam, which is more suitable for the patient's mouth because that's also three-dimensional. Thì một cái vấn đề của đế cao su thông thường đó là cái tấm đế cao su thì nó là hai chiều, nó phẳng, nhưng mà cái miệng của chúng ta thì là ba chiều, thì nên là thường đặt thì nó sẽ khó khăn. Còn với các cái đế cao su loại như này thì nó sẽ thoải mái cho bệnh nhân hơn, tại vì nó có hình dạng ba chiều, nó tương thích với lại là cái miệng của bệnh nhân. So you can see this one is the optrodam, and it consists of two rings that are connected to each other. Thì cái đế cao su này thì nó có hai cái vòng và nó nối với nhau. Con đế cao su là nối với nhau với hai cái vòng. So you can see these two rings are flexible. So these are two rings that are connected to each other. You can see you can adjust to the size. There are two sizes actually, regular and small. Thì cái vòng này thì nó là cái vòng đàn hồi và nó có hai kích thước khác nhau, size nhỏ và size This one ring will stay outside the patient's mouth, and the inside ring will be behind the patient's mouth, behind the lip. Vòng phía ngoài thì là nằm ngoài miệng, còn vòng phía trong thì là nằm ở hành lang. Okay. So now the difference with this one here, the optrodam and the standard rubber dam is, with a standard rubber dam you always have outside forces, right? It goes outside the mouth. But this one here, the tension and the force draws the optrodam towards the sulcus. So you have a vertical tension on the upper and the lower side, which is more favorable because it keeps the optrodam in the patient's mouth. Thì cái khác biệt lớn giữa cái optrodam và lại là các cái đế cao su thông thường đó là khi mà chúng ta đặt cái đế cao su thông thường ấy, thì thường là nó sẽ có xu hướng là nó kéo cái đế ra ngoài, nó sẽ bật ra ngoài, nó có lực căng. Còn cái loại cái optrodam này ấy, thì cả lực nó kéo theo chiều dọc, theo chiều đứng, và nó sẽ kéo cái đế ôm sát vào trong cái răng, và nó giữ cái đế nằm ở trong miệng bệnh nhân chứ là không có bị bật ra ngoài. Yeah, so of course, any rubber dam is good to confine the aerosol, but the optrodam is even better than the standard rubber dam because it can seal the patient's mouth with the inner and the outer ring, so that there will be no aerosols spreading out from the patient's mouth.
Và một cái ưu điểm nữa của Ultradan tức là nó sẽ có một cái vòng mà nó ốm sát vào miệng bệnh nhân và nó không cho cả cái khí dung trong miệng nó bay ra ngoài. Okay, so before I apply any kind of device in the patient's mouth, I will explain in detail to the patient what am I doing. Yeah. Trước khi mà làm bất kỳ thủ thuật gì thì tôi sẽ giải thích chi tiết các cái thủ thuật đó cho bệnh nhân, về những cái điều mà chúng ta sắp làm. So I need to explain the patient that it will be a benefit for him, for the patient himself. Mình giải thích cho bệnh nhân là cái việc mình làm nó mang lại lợi ích cho họ. Okay, so now you can see there's the upper and lower jaw is stamped already, inside and outside. So now, trong này cả cái răng trên và dưới thì nó có đóng dấu sẵn. so now your assistant can just punch the holes of the teeth that you would like to isolate. Và phụ tá thì chỉ cần bấm lỗ trên cả cái răng mà chúng ta dự định sẽ làm việc. So for an anterior isolation, you don't need a clamp. Với các vùng răng trước thì thậm chí là chúng ta không cần dùng cái clamp. But only for a molar isolation, when you want to isolate a molar, then you need to have one clamp. Còn nếu chúng ta cách ly vùng răng sau thì chúng ta sẽ cần một cái clamp. And I recommend that you already place the clamp inside the optrodam before you apply the optrodam on the patient. Và tôi khuyên là chúng ta nên đặt sẵn cái clamp ở trên cái đế cao su trước khi chúng ta đưa vào miệng. So the idea is that you actually take 3 fingers and you take the inner ring. Okay, so you take actually the middle finger like this and the thumb like that, and you take the index finger in between so that you can hold the optrodam like a impression tray, right? And then you can actually place it first on one corner, the other corner of the mouth, and then you actually place this inner ring behind the upper and lower lip. Thì cách chúng ta đặt thôi, chúng ta dùng ngón cái và ngón giữa để giữ cái vòng, và ngón trỏ thì chúng ta đặt vào giữa hai cái ngón đó, giữa hai cái vòng đó, và chúng ta sẽ đưa hai cằm vào hai cái khóe miệng bệnh nhân. So I can show you this step by step on this patient. Thì đây là cái video các bước trên bệnh nhân này. Okay, so you can see I hold the optrodam with these 3 fingers, and I place it on 2 corners of the mouth first. Mình sẽ dùng 3 ngón tay để mình giữ cái phần giữa và mình đưa hai góc vào hai cái khóe. And the patient is closing slightly the mouth, and I can slide in the inner ring. Sau đó thì bệnh nhân sẽ hơi ngậm miệng nhẹ và chúng ta sẽ đưa. So you can see the clamp. I pick up the clamp with the forceps and place it over the tooth. Thì cái clamp thì đặt sẵn và chúng ta dùng cái kềm để chúng ta giữ và đưa vào răng. Okay, and you just need to remove this rubber here from this wing, which will then snap in between below the clamp. Chúng ta chỉ cần gạt cái đế ra khỏi cái cạnh là xong. So, a few minutes, and you have applied and you have done a posterior isolation. Thì chỉ cần mất vài phút là chúng ta sẽ xong một cái cách ly cho cái vùng răng trong. So as I said before, for the anterior dentition, you don't need a clamp. Còn răng trước thì chúng ta không cần phải dùng clamp. So again, 2 corners of the mouth. Patient then, after that, is slightly closing to relax the lips. Thì chúng ta đưa vào hai góc xong thì bệnh nhân sẽ hơi ngậm nhẹ để giãn cái môi và chúng ta sẽ luôn vào trong cái răng lại. Okay, and this is how it works. So now, of course, your assistant will help you to put the holes over the teeth with a little bit of dental floss. Thì bệnh nhân sẽ, phụ tá sẽ giúp chúng ta giữ cái đế và luôn chỉ để đưa đế vào trong răng. So using you can actually apply a ligature with a floss, but this is optional. Thì chúng ta cũng có thể dùng thêm cả cái chỉ thắt để chúng ta cố định và chúng ta kéo thêm cái đế xuống dưới. Nhưng mà cái này thì chỉ là option, cái này chỉ là tùy chọn. So for a class 3 or a class 4 restoration or diastema closure here, you don't need to use a ligature. Yeah? You just apply without any ligature, and only if you want to do like a class 5 restoration where you have to go more to the cervical area, then you can
combine it with some ligatures. Thường á, thì chúng ta chạm vào cái xoắn 3 hay là xoắn 4 thì chúng ta không cần phải tạo cái nút thắt chỉ, nhưng mà nếu chúng ta chạm xoắn 5 khi mà chúng ta cần phải tiếp cận sâu hơn vào vùng cổ răng thì chúng ta có thể kết hợp thêm cái nút thắt chỉ để chúng ta kéo thêm cái đế xuống dưới, bộc lộ thêm cái vùng cổ. So you can see within few minutes you can do absolute isolation easily. Thì cái việc chúng ta thấy là cái việc đặt đế là cũng chỉ mất khoảng vài phút, rất là đơn giản. So patient give very good feedback on the obtra dam because it will support the mouth opening. So patients do not have to actively open the mouth for a longer period of time. It will be already supported by the obtra dam. Thì cái bệnh nhân thì sẽ rất là thoải mái với cái đế này, tại vì cái đế này là có tác dụng là giúp cái mở miệng, bệnh nhân không cần phải dùng sức để hạ miệng quá lâu, bệnh nhân có thể ngậm lại mà cái môi nó vẫn căng, nên là nó sẽ thoải mái hơn so với lại là cái đế thường. So as I already mentioned before, most of the studies show no difference between cotton roll and rubber dam isolation. Thì đa số các nghiên cứu thì người ta chưa thấy cái sự khác biệt giữa việc có dùng đế và lại là không đế về cái chất lượng sau cùng. So my conclusion is you can do both, up to you. It's only important that you isolate well, but how you isolate with rubber dam or with cotton roll, it doesn't matter. Thì như vậy chúng ta có thể cách ly tương đối và tuyệt đối đều tốt, quan trọng là chúng ta phải biết cách làm sao cho nó đúng. So there's actually another interesting tool to facilitate relative isolation, and this is called the obtra gate. Thì để cách ly tương đối á, thì Avocla có cái sản phẩm là Optagate. You can see the obtra gate is the one which is very similar to, regarding the design, which is very similar to the obtra dam, because you also have two rings, and one of the rings is outside the patient's mouth, and the other ring is behind the lips, similar like obtra dam. Cũng tương tự với Optadam thì Optagate là cũng có hai cái vòng, một cái vòng nằm ngoài miệng và một cái vòng nằm trong. So the obtra gate is a sort of lip and cheek retractor. Thì Optagate thì nó là cái bánh môi mã. Okay, so you can see it retracts the cheeks and the lips in a very efficient way. Thì nó giúp chúng ta bánh vẹn cái môi mã rất là hiệu quả. So you can see here, also this one here with the two rings is very flexible, is latex free, and it also supports the mouth opening of the patient. Thì hai cái vòng này nó cũng là hai vòng đàn hồi và nó không có chứa latex và nó cũng hỗ trợ bệnh nhân mở miệng. Okay, so if the principle of application is very similar. We can use the three fingers again, and you can see those. Sorry, I need to just explain to you further. You can see those little two extensions have to be outside the patient's mouth, facing downwards. You can see not like this, but facing downwards here. Nó có hai cạnh nhọn này thì nó sẽ nằm ngoài và nó quay xuống dưới. Khi chúng ta đặt thì nó quay nó xuống dưới. So not like this, Nó không quay lên trên. but like this. Nó sẽ quay xuống dưới hai cạnh. Okay. So actually, it is very similar. So I actually, you hold it like this. You can see this would be the, if you have right-handed, you take the three fingers and you grab the inner ring with the middle finger and the thumb. And you compress, and you have the index finger in between, so that you have very good hold. And now you can see I do first in one corner, then the other corner, and then I can slide the inner ring behind upper and lower lip. Cách cầm thì cũng tương tự, chúng ta dùng ngón cái và ngón giữa để cầm cái vòng vào trong và chúng ta giữ cái ngón trỏ ở giữa để chúng ta luồn vào hai cái khỏe này. So I can show you this here on the patient. You see, I'm using the three fingers here, taking the inner ring. Now the patient opens the mouth. Yeah, and I put in two corners, and then patient slightly closing now to relax the lips. Mình đưa vào hai góc sống thì bệnh nhân sẽ hơi ngậm miệng nhẹ để giãn môi. Chúng ta luồn nó vào trong cái. So here you get very good access to all the teeth, upper and lower. And also you can see the buccal corridor here is wide open, also very suitable for intraoral scanning. Thì chúng ta thấy là chúng ta sẽ quan sát được tất cả các răng cũng như là cái hành lang mã, cũng
cũng rất là thuận tiện cho việc là chúng ta quẹt trong miệng. So again, I take these 3 fingers, yeah. Grab the inner ring like this, and then I open first both corners, then slightly closing like this. Alright? Đầu Good. tiên thì chúng ta sẽ hạ, sau Đúng đó rồi. thì chúng ta sẽ ngậm nhẹ. That's it, yeah. So 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay. Gấp phần sau. And then you take a tissue. Sau đó thì Tissue. I can easily gọi khăn giấy mà. use the tissue. Hygienic. This was a tissue, huh? This was a tissue. Có khăn giấy. You can see good. So there are 2 sizes, 3 sizes. So usually Còn gì? I take Sao được bài bé làm nó cũng làm bộ. I take a tissue to the patient. Go like this. Thảo á, thì chúng ta dùng cái khăn giấy để chúng ta lấy mau. Very hygienic, and I can dispose this one. Yeah. Sạch sẽ. Don't use again. Disposable one time use. Này thì là dùng được rồi. Don't wash. Okay, not wash. Okay. Very good. So, you can see we can use Optrogate for almost every procedure in the clinic. Yeah, from checkup to direct restorations, take a conventional impression, orthodontics. Yeah, we can use for professional tooth cleaning. Very good for your dental hygienist. She doesn't have an assistant. So for her, the Optrogate is really good for professional tooth cleaning, for bleaching, very nice, for scanning, and also we have a size for children. So that's very nice to involve children. We have 2 colors, blue and pink, and you can ask the child what kind of color you prefer. And the girls take pink and the boys take blue, of course. Thì cái này chúng ta có thể dùng cho tất cả các cái thủ tục điều trị, từ trạm răng cho đến phục hình, lấy dấu, cho đến chỉnh nha, và để cào vôi răng cũng là rất là hữu ích. Tại vì lúc đó phụ tá, nếu mà các bạn phụ tá mà cào vôi răng thì họ sẽ không cần phải có người phụ nữa để một cái Optrogate nó sẽ bắn vẽ môi sẵn. Rồi chúng ta cũng có thể dùng để quẹt trong miệng, và thậm chí là có thể dùng để điều trị răng trẻ em. Thì là có cả cái kích thước cho trẻ em. Thì cần là có 2 màu hồng và màu xanh. Thì thường là chúng ta hỏi đứa nhỏ là có thích màu gì. Thì thường là mấy trẻ gái thì là thích màu hồng, gái thì thích màu xanh. So there's actually 3 sizes. Regular one, yeah, for a big mouth, like I would need a regular one. Then a small one. Usually I use a small one very often I use for women. And then we have a junior size, that is the one which is even smaller and is good for children. Thì là có 3 cỡ thông thường hay dành cho người miệng rộng, cỡ nhỏ thì thường là tôi hay dùng cho bệnh nhân nữ, và cỡ junior, cỡ trẻ em cho trẻ nhỏ. And then one thing which is important, also here you can see it's very comfortable for the patient and it's also latex free. So if your patient is kind of maybe allergic against latex, so it's very suitable. Thì nó không có chữ latex thì có thể một số bệnh nhân họ bị dị ứng với latex thì chúng ta vẫn dùng được bình thường, và đặc biệt là cái này nó rất là thoải mái cho bệnh nhân. Okay. Do you have any question regarding isolation? Có câu hỏi gì cho phần đầu tiên cách ly? I would suggest you can try this demo of Optrogate. I think Optrogate is those dentists who try Optrogate. They usually continue to use Optrogate because they see it makes treatment easier. Thì thường là các bác sĩ mà dùng thử cái Optrogate rồi thì sẽ dùng hoài luôn, tại vì nó rất là dễ, rất là thoải mái. Okay. Maybe one thing I would like to tell you. So I actually work in the Ivoclar Academy, which means the clinical training center in the headquarters of Ivoclar in Liechtenstein. But I also practice in a private clinic in Switzerland. So any products I use and I recommend to you is the one which I really use for the patient.
So you can actually rely on my recommendation. I'm not only recommending products because they are from Ivoclar, but I do specific recommendation because of the product I use for my patients, and I know it works clinically. Thì ngoài cái việc là giám đốc đào tạo cho Ivoclar ở San thì ông cũng làm việc ở phòng khám tư nhân. Nên thực ra là những cái lời khuyên của ông á, thì là không phải đơn thuần là do cái sản phẩm đó là của Ivoclar, mà đó là những cái sản phẩm mà ông dùng hàng ngày và ông thấy là nó hữu ích cho cái công việc điều trị lâm sàng hàng ngày. Okay, so for the bonding procedure, you know, we have some history of bonding agents from the, let's say, multi-step, 3-step bottle system. Now we come a long way to go to the ones that we have today, which are the one-step universal bonding agents. Thì các cái hệ thống dán á, thì nó đã trải qua rất là nhiều các cái thay đổi và qua từ cái hệ thống nhiều lò. Bây giờ sau một cái thời gian dài thì chúng ta lại đi đến các cái hệ thống một bước và đa năng. So nowadays, these universal one-step universal bonding agents are actually self-etching, but you can combine them, these materials, with phosphoric acid if you want. So it's not mandatory, but you can do if you like to do so. Thì về cơ bản á, thì các cái loại kéo dán đa năng này á, nó là kéo dán từ soi mòn. Tuy nhiên thì nó vẫn cho chúng ta cái lựa chọn để chúng ta có thể kết hợp với lại là axit phosphoric nếu mà chúng ta muốn. So now you can see most of these one-step universal systems come in a bottle, except for one, which is the Ivoclar one, that also is available in a pen. Thì đa số các loại kéo dán trên thị trường đó, thì nó có ở dạng lọ, và chỉ có duy nhất một loại là Tetric Bond Universal Ivoclar là có dạng bút, có thêm cái dạng bút. Of course, the most important is not the bottle or pen. The most important is the bonding agent itself, that it really works clinically. And I would like to show you what is the best way of using the bonding agent. Thì đương nhiên là không phải là cái vấn đề là không phải là ở chỗ dạng lò hay dạng bút, nhưng mà quan trọng là cái kéo dán là nó có chất lượng như nào. Thì bây giờ ông sẽ giới thiệu chúng ta cách để sử dụng cái kéo dán này. So when we are, because we need to bond to dentin and to enamel, and the bond to enamel has been established already in 1955 when it was described by Michael Bonaparte, and still today the bond to enamel is the most reliable one. Thì về dán thì chúng ta sẽ cần phải sử dụng dán trên hai cái loại mố, đó là men răng và nga răng. Okay, so the question is it better to use the universal bonding agent alone without phosphoric acid on enamel, or is it better to pre-etch the enamel margin? And for this, I would like to show you this study where they have pre-etched enamel from 3 to 15 seconds, and they have compared the bond to enamel to the bonding to enamel without phosphoric acid, just using the universal bonding agent. Thì đầu tiên là trên men thì người ta sử dụng các cái kéo dán đa năng này, và người ta thử nghiệm một cái nghiên cứu, tức là người ta thử nghiệm các thời gian soi mòn khác nhau, người ta đánh giá cái hiệu quả, ảnh hưởng của việc soi mòn này lên các loại kéo dán này. So you can see the three colors. They represent three different universal bonding agents. Thì ở đây chúng ta có ba cái loại kéo dán universal khác nhau. But you can see these two columns show you the universal bonding agents without phosphoric acid, just by themselves in a self-etch mode. Thì như vậy kéo dán đa năng á, nếu mà chúng ta không soi mòn á, thì nó là cái cột phía bên này, tức là nó chỉ đơn thuần là tự soi mòn. All these columns show you the bond strength to enamel if the enamel has been pre-etched with phosphoric acid for 3 seconds, 5 seconds, 10 seconds, and 15 seconds. Thì cái cột bên này á, là các cái thời gian soi mòn tương ứng là 3 giây, 5 giây, 10 và 15 giây. So you can see there's no difference in the performance of the three different bonding agents. Thì chúng ta thấy là nó không có cái khác biệt giữa ba cái loại kéo dán này. And also you don't see a difference, statistical difference, with different etching times. Và
không có khác biệt đáng kể giữa ba cái loại kéo dạng này với các cái thời gian soi mòn khác nhau. But there was a big difference between using the universal bonding agent without phosphoric acid and with phosphoric acid. So this difference here, it was significant. Nhưng mà là có cái sự khác biệt giữa việc là chúng ta không soi mòn với lại là có soi mòn, và khác biệt này nó đáng kể. And so it means if we want to optimize the bonds to enamel, it's always a good recommendation to pre-etch the enamel with phosphoric acid before we apply the bonding agent. Thì như vậy luôn luôn khi mà chúng ta bôi các loại kéo dạng tiếp tục trên men răng á, thì tốt nhất là chúng ta vẫn nên soi mòn trước khi mà chúng ta bôi. Okay. Also here you can see here a comparison of the different bonding agents here. The green one is the one from Ivoclar. And you can see here on the left hand side, that means this side, dentin and enamel, there was no phosphoric acid etch before. And here you can see the bond to dentin and enamel, and both have been pre-etched with phosphoric acid. Nó còn hai nữa là ở đây các cái loại kéo dạng đa năng khác nhau, và màu xanh lá là cái loại của Ivoclar. Khi chúng ta còn hai nửa, cái nửa bên phải á, là các cái kéo khi mà chúng ta bôi kéo dạng có kèm với lại là xử lý với axit phosphoric, và nửa bên trái là trên men và trên ngà nhưng mà không có xử lý soi mòn trước. So if you look at the, let's take this bonding agent for example. You have about 30 megapascals on dentin without phosphoric acid, and you have the same bond if you pre-etch dentin with phosphoric acid. So there's no difference between those two. Thì giả sử bây giờ chúng ta lấy cái màu xanh lá là kéo của Ivoclar, thì bây giờ chúng ta thấy trên ngà răng á, thì việc chúng ta có sử dụng axit folic để soi mòn hay không soi mòn á, thì cái độ bên dạng là không còn khác biệt. So generally, not only with the Ivoclar material, but all of them, you have no benefit in this study if you pre-etch dentin with phosphoric acid. There's no benefit. You can see the same bond strength with and without phosphoric acid. Thì như vậy trong nghiên cứu này chúng ta thấy là việc mà chúng ta có dùng axit folic trên ngà răng hay không thì là không ảnh hưởng đến cái độ bên dạng. Chúng ta có etching hay không etching thì là cũng không khác nhau. But if you compare enamel, you can see this one is bond strength without phosphoric acid on enamel, and this one here is with phosphoric acid on enamel. And you can see there's a big increase from here to here. So, trên men răng á, thì khác. Trên men răng thì nếu mà chúng ta có soi mòn với axit phosphoric á, thì cái độ bên dạng nó tăng lên đáng kể. So as I said before, this is what we call selective enamel etch, and we have a benefit if using phosphoric acid on enamel, but we don't have a benefit on dentin. Thì như vậy chúng ta có thể là chúng ta sẽ lựa chọn cái phương án là soi mòn men có chọn lọc trên men. Tại vì chúng ta thấy là cái việc mà soi mòn trên ngà răng á, thì nó không có lợi ích gì, nhưng mà soi mòn trên men răng thì nó giúp chúng ta tăng cái độ bên dạng. Okay, so I think the conclusion is we should use phosphoric acid on enamel. But the question is about dentin. Should we use phosphoric acid on dentin? Dentin, as you know, it is a wet tissue. You can see it is about 30%, 50% inorganic hydroxyapatite. 30% is collagen, organic, and you can see 20% water. That's why dentin is a wet tissue. Thì như vậy kết luận của chúng ta trên men răng á, thì rõ ràng là việc soi mòn thì nó có lợi ích. Nhưng mà trên ngà răng thì sao? Thì bây giờ chúng ta xem trên ngà răng á, nó là một cái vật liệu ướt, ải nước. Tại vì trong thành phần cấu tạo của nó thì 50% là hydroxyapatite và 30% là collagen, trong đó có 20% là nước. So we are bonding to a wet tissue, so we need to use a hydrophilic bonding agent that can go inside the dentinal tubulus and create some resin tags, and also kind of connect with the collagen and create a hybrid layer. Thì vì chúng ta dạng trên ngà răng là một cái mô ướt, nên chúng ta cần phải sử dụng cái loại kéo dạng mà nó có tính ải nước, để cho kéo dạng nó có thể chui sâu vào trong các cái ống ngà, và nó có thể thẩm nhập với các cái sợi collagen để tạo lập lại, cũng như các cái đuôi nhựa để tạo cái giao diện dạng. So this is what we want to achieve. We actually want to infiltrate the collagen, yeah, and then after curing,
we actually have like an interlocking of the bonding with the collagen. That's what we call a hybrid layer. And we also want to create, seal the dentin, creating these resin tags inside the dentinal tubulus. Như vậy sau cung cảm với chúng ta muốn có được trên Nga răng thì nhất đó là chúng ta muốn cái nhựa nó sẽ thấm vào trong các cái sợi collagen để khi chúng ta trung hợp á, thì cái nhựa nó sẽ khóa lại với các sợi collagen nó tạo thành các lớp lai. Bên cạnh đó thì chúng ta cần có cái đuôi nhựa nó đi vào cái ống Nga để nó bịt kín cái ống Nga và nó tạo các cái đuôi nhựa để nó tăng đuôi nhựa. So you can see if you don't use phosphoric acid on dentin, we can infiltrate the collagen easier. Because if you use phosphoric acid, we remove the hydroxyapatite first, then we need to rinse off the phosphoric, and then if you dry, the collagen can collapse. Thì như vậy nếu mà trên các sợi collagen này nếu mà chúng ta không có xói mòn á, thì cái nhựa nó sẽ dễ thấm vào trong cái sợi collagen hơn. Tại vì khi mà chúng ta xói mòn á, thì nó sẽ lấy đi các cái hydroxyapatite và nó sẽ để lộ các cái sợi collagen. Mà nếu mà chúng ta rửa cái acid phosphoric xong mà chúng ta thổi khô quá mức á, thì các cái sợi collagen nó sẽ bị sập và nó sẽ không có, cái nhựa nó sẽ không có thấm vào trong cái sợi đó. So if we are not using phosphoric acid on dentin, it reduces the risk for post-operative sensitivity. Thì như vậy nếu mà chúng ta không có etching, không có xói mòn lên trên Nga răng á, thì nó sẽ giúp chúng ta giảm được cái nguy cơ ế buốt sau điều trị. Yeah, it's okay, don't worry. So, it's recommended that when you apply the bonding agent, that you actually actively move the bonding agent, that you really scrub in the bonding agent, so that it can penetrate easier into the dentin. Và một lời khuyên nữa là khi mà chúng ta bôi kéo á, thì chúng ta nên bôi tích cực là chúng ta bôi là chúng ta chà sát lên trên bề mặt cái mô răng để cho cái kéo dạng nó sẽ chui sâu hơn vào trong Nga răng. Okay, and then after application, it's very important that you remove the solvent. We need to remove the solvent, and for a self-etching material like we have today, we have a lot of water inside, and the water needs to be blown out with the air syringe. Và một cái điều quan trọng nữa là sau khi chúng ta bôi kéo xong thì chúng ta phải thổi khô các cái dung môi. Và ngày nay thì các loại kéo dạng thì trong dung môi nó có nước, nên là chúng ta phải thổi hết tất cả các cái nước có trong cái thành phần dung môi dư này. So if we do not remove the water and we immediately light cure, it is a problem because we have low bond strength, and we have actually more degradation of the bond, and we can even get post-operative sensitivity. Và nếu như chúng ta không thổi hết các phân nước trong cái dung môi dư á, thì nó sẽ có những vấn đề như là nó sẽ làm cho cái lớp dạng nó bị lão hóa nhanh hơn, hoặc là nó không có trung hợp hoàn toàn và nó giảm cái độ bền dẻo, hoặc là cũng thậm chí là có thể gây ra ế buốt sau điều trị. So some dentists forget this very important step. So please don't forget because it's important. Thì còn một số người thì chúng ta quên mất cái bước thổi khô dung môi này, nên là chúng ta nhớ là chúng ta phải thổi khô cái dung môi dư. So how much do you have to blow? You know how long and how strong? Câu hỏi ở đây là chúng ta sẽ thổi mạnh đến mức nào và thổi trong bao lâu? So you can see here after application, I blow with air, constant stream of air, and you can see the liquid is moving. So I need to continue blowing until I don't have this liquid movement on the tube. Yeah, I want to have a homogeneous thin layer. Thì chúng ta sẽ thổi cho đến khi mà chúng ta không còn thấy cái chất lỏng nó dịch chuyển ở trên bề mặt của cái răng. Tức là đến khi chúng ta thấy một cái lớp keo mỏng và ổn định, không có dịch chuyển trên bề mặt răng. Okay, so this is the way you should do, and then then you will not get sensitivity problems. Thì nếu mà chúng ta thổi kỹ và thổi đúng như vậy, chúng ta sẽ không có cái vấn đề về lại là chuyện ế buốt. Okay, and then of course important is that we are curing this bond layer before we apply composite. Chúng ta cần phải trung hợp cái lớp keo này trước khi mà chúng ta trạm composite. Because we want to establish the bond strength to the tooth before we will have to deal with the shrinkage stress of the composite. Bởi vì là chúng ta muốn trung hợp cái lớp kéo dáng để chúng ta hình thành cái lớp dáng trước, sau đó chúng ta mới làm việc với lại cái composite là cái vật liệu mà nó có khả năng co.
thì chúng ta sẽ có cái lớp dán chặt ở trên răng trước, sau đó chúng ta mới trạm con lên sau. So if you cure the bonding layer, you can avoid post-operative sensitivity. Và chúng ta trung hợp cái kéo dán trước thì nó cũng giúp chúng ta tránh được cái việc ế buộc sau điều trị. And the standard curing time for the Ivoclar adhesive is 10 seconds curing. Kéo dán của Ivoclar thì thời gian trung hợp là 10 giây. Alright, so maybe to answer the final question, can you use and should you use phosphoric acid on dentin? Và câu hỏi cuối cùng mà chúng ta cần trả lời đó là liệu chúng ta có nên sử dụng axit phosphoric trên nga răng hay không? So with the Ivoclar product that we can bond universal, you can use phosphoric acid on dentin, but I personally would not recommend it. Thì với cái Tetric Bond Universal á, thì anh chỉ có thể soi mòn nga răng, nhưng mà cá nhân thì tôi không có khuyên chúng ta nên soi mòn trên nga răng. So who is using phosphoric acid on dentin? Đây anh chị đã dùng Who is etching nga không? dentin? Anybody? Chúng ta là soi mòn nga răng. It's not a crime, okay? Don't worry. Nhưng là không là lỗi, tội lỗi gì ở đấy cả. Đừng ngại. Many dentists are etching dentin with phosphoric acid. I mean, I did this until 5 years ago. Thì đa số chúng ta là sẽ soi mòn trên nga răng, và tôi cũng vậy từ 5 năm trước. But Thì now tôi I have soi 5 years ago I have stopped it. I don't do it anymore. Nhưng mà 5 năm trở lại đây thì tôi không có soi mòn trên nga răng nữa, không có etching nga răng nữa. And there is a reason I would like to give you now for why. Có cái lý do về chuyện đó. So you can see when you not use of phosphoric acid on dentin, you have some advantages. For example, you are etching and infiltrating the dentin at the same time. When you are using phosphoric acid, you actually remove hydroxyapatite, and the collagen is not stabilized anymore. It's kind of floating, and when you dry, the collagen can collapse. So that is a problem because you can get sensitivity problems. Thì ở đây cái việc mà không soi mòn nga răng thì có một vài cái lợi ích. Thứ nhất là khi mà chúng ta không soi mòn thì chúng ta có thể vừa soi mòn và vừa thẩm vào trong cái lớp nga cùng lúc. Còn nếu mà chúng ta soi mòn xong á, thì nó lấy đi cái hydroxyapatite thì nó làm cho cả cái sợi collagen nó không ổn định. Và khi mà chúng ta thổi khô mà chúng ta thổi quá mức thì cái sợi collagen nó sẽ bị sập và nó sẽ có thể gây ế buộc sau điều trị. So when you use phosphoric acid, you will also remove the smear plugs. So there's a higher chance, smear plugs that are from the smear layer that are actually blocking the entrance of the tubulus. If you remove them with phosphoric acid, there's a higher risk that you have a liquid movement in the tubulus, and maybe you have a higher risk for sensitivity. Và bên cạnh đó thì việc soi mòn đến nga là nó lấy đi các cái nút mung nga để chằng lên trên các cái đầu của ống nga. Thì khi mà chúng ta lấy đi thì các cái dịch nga này di chuyển thì nó sẽ tăng thêm các cái nguy cơ của ế buộc. And so with phosphoric acid, it's also easy to over edge that. But if you use self-etching bonding agent only, you cannot over edge. So it's actually more easy to use self-etched material bonding without phosphoric acid. Và khi mà chúng ta dùng axit phosphoric để soi mòn nga răng á, thì cái nguy cơ chúng ta soi mòn quá mức rất là cao. Còn nếu mà chúng ta soi mòn bằng các cái kéo dán từ soi mòn á, thì chúng ta không sợ là bị soi mòn quá mức, tại vì kéo nó sẽ từ soi mòn cho chúng ta. And the reason why I don't use phosphoric acid on dentin anymore is with phosphoric acid we are removing a lot of hydroxyapatite. And then today we have a special ingredient in the bonding agent. The Ivoclar one contains 10 MDP, and the 10 MDP can connect to hydroxyapatite, and that's why we should leave the hydroxyapatite a lot in the dentin and not take it away with phosphoric acid. Thì như vậy trên nga răng á, thì việc chúng ta không từ soi mòn cái kéo dán là từ soi mòn nó sẽ an toàn và dễ dàng hơn. Bên cạnh đó thì nếu mà chúng ta dùng axit phosphoric thì nó sẽ lấy đi các cái hydroxyapatite, và tuy nhiên thì các cái loại kéo dán mới á, thì nó có 10 MDP. Thì 10 MDP này nó có tạo một cái liên kết hóa học với lại là hydroxyapatite. Thì nếu mà chúng ta soi mòn cái nga răng á, thì nó sẽ lấy đi quá nhiều cái hydroxyapatite thì nó
là làm mất đi cái liên kết hóa học với cái MDP. Yeah, you can see here this one is 10 MDP, and the phosphate group is an acidic resin, can connect to the tooth, and it will be also cross-connected to the composite material that we are using. Thì như vậy cái MDP thì là có một đầu phosphate phát nó gắn với lại là cái hydroxyapatite, và một đầu kia thì là đầu trùng hợp với nhựa. So you can see here, this is a picture that shows you the so-called nano layering. So the nano layers, you can see this one here, higher magnification, is actually the connection between the hydroxyapatite and the 10 MDP of our bonding agent. Thì như vậy nó tạo thành một cái lớp nano, thì cái lớp nano này nó là cái liên kết giữa cái MDP với lại là cái hydroxyapatite. So it has been shown that this kind of nano layer actually improves the bond durability. You know, sometimes the bond is degrading after some years, and this will protect the bond from degradation also. Và người ta thấy là cái lớp nano này á, nó giúp tăng thêm cái độ bền vững của giao diện giả. Tại vì chúng ta biết là cái giao diện giả này có thể bị thoái hóa, bị lão hóa theo thời gian. Và với nếu chúng ta có cái liên kết hóa học cái lớp nano này thì nó giúp duy trì cho cái lớp giả nó bền vững lâu dài hơn. So now you see we have this 10 MDP. You can see this again is 10 MDP with this phosphate. We have this in the tetric end bond universal. So now with tetric end bond universal, we can generate not only micromechanical interlocking with a hybrid layer, but also covalent and chemical bond to hydroxyapatite. Như vậy với cái MDP thì là có trong thành phần của tetric end bond universal. Như vậy ngoài việc là chúng ta tạo được cái lưu dược giãn với lập lai, thì chúng ta cũng còn có thêm cái lưu dược giãn bởi cái liên kết hóa học giữa MDP và lại là mô này. Okay, so you can see Professor van Merbeek. He's actually one of the very famous specialists for adhesion bonding agents. He actually classified the self-adhesion bonding agents according to the pH value. So from very acidic to intermediately acidic, and then mild and ultra mild bonding agents. Thì giáo sư Van Merbeek là một chuyên gia về giả, thì ông đã phân loại các cái loại kéo dạng mà từ soi mòn dựa trên cái độ pH. Thì nó có loại là độ pH, tức là cái kéo dạng nó có tính axit mạnh, độ pH thấp, axit vừa, tính trung bình và rất nhẹ và rất nhẹ. So I want you to know which pH is the best, which kind of bonding agent is very suitable to select. Và với cái kỹ thuật mà tức là chúng ta muốn xem là cái loại kéo dạng từ soi mòn á, thì cái độ axit bao nhiêu là tối ưu nhất để chúng ta chọn. This is why I had a look on this kind of come up with this kind of study. So this study actually investigates 12 different universal bonding agents, and they have analyzed the acidity of these bonding agents. And they have also looked at 59 in vitro studies, looking at the bond strength with these different adhesives. Thì cái tổng quan và phân tích hệ meta thì người ta đánh giá cái độ 12 cái loại kéo dạng universal khác nhau với các cái độ axit khác nhau, và người ta cũng phân tích meta và tổng quan 59 cái nghiên cứu in vitro khác nhau. And so you can see they actually give a recommendation also what kind of bonding agent should we use with which kind of etching technique also. Thì chúng ta thấy là người ta xem là cái loại kéo dạng nào chúng ta nên sử dụng và chúng ta nên sử dụng với kỹ thuật gì. So the conclusion of this study, which is a systematic review, so it's high scientific level, they recommend selective etching of enamel with phosphoric acid, followed by the application of a mild universal bonding agent. Okay, not a very acidic one, but a mild one would be the best choice currently. Như vậy trên men răng á, thì việc chúng ta soi mòn có chọn lọc trên men, sau đó chúng ta bôi cái kéo dạng đa năng nó nhẹ, còn tính axit nhẹ là cái lựa chọn tối ưu nhất để có được cái hiệu quả cũng như là cái độ bền của cái lớp dán. So they also do not recommend to etch dentin with phosphoric acid. Và người ta cũng khuyên là chúng ta không nên soi mòn trên ngai răng
nếu mà chúng ta dùng kéo dạng universal. Okay, and you can see here if you look at the tetric end bond universal, what kind of acidity it has. It is classified as a mild pH, and the pH would be around 2.5. So this is very suitable according to the previous study. Thì tetric end bond universal thì độ pH nó nằm trong khoảng từ 2 đến 2.5, thì nó thuộc vào cái nhóm là độ pH nhẹ, axit nhẹ, thì nó tương ứng với lại là cái loại kéo dạng mà có độ axit nhẹ trong cái nghiên cứu này. So I've been using this tetric end bond universal since 6 years in the clinic with very good success. I don't have any sensitivity issues and also no retention loss. So this one is really works very well. So in the first year, I mean 6 years ago, I used in combination with phosphoric acid on dentin, and then after the first year I stopped it because I had a discussion with Professor van Meerbeek, and then since 5 years I use it without phosphoric acid on dentin. Thì tôi đã dùng được cái kéo dạng này trong vòng 6 năm ở phòng khám và không gặp vấn đề với cái việc không có gặp bể buốt hay là cái mỏng sụt nào. Và trong 6 năm đó thì cái năm đầu tiên á, thì tôi vẫn soi mòn lên trên nga răng. Rồi sau đó thì tôi gặp giáo sư Van Meerbeek và nói chuyện với ông thì ông khuyên là không nên soi mòn trên nga răng nữa. Thì 5 năm trở lại đây thì tôi không có action trên nga nữa. Okay. So yeah, but still you can use any kind of, with the tetric end bond universal, you can use any kind of etching technique. I think this one, the selective enamel etch, would be the first choice for me. I use for any kind of patient I can, except for those patients who are not cooperative. Let's say if I have children that I need to be very, very fast, then I can use it without phosphoric acid also. Thì với tetric end bond universal thì các chị có thể dùng bất kỳ các cái kỹ thuật soi mòn nào mà mình muốn. Tuy nhiên thì lựa chọn đầu tiên hàng đầu của tôi là soi mòn có chọn lọc trên men, tức là chỉ soi mòn trên men mà không soi mòn trên nga. Và thỉnh thoảng có một số trường hợp nếu bệnh nhân không hợp tác, chẳng hạn như là trẻ nhỏ, nó cần phải làm nhanh, thì tôi sẽ không soi mòn luôn mà bôi kéo dạng lên toàn bộ cái trạm. Okay. So the chemical formulation of the bond is really good, but also the delivery is very nice, because you can use this from the pen and you can click on the blue button, and you can see when you click once you get just a little bit material here, yeah, which is enough for a small cavity. Thì như vậy cái chất lượng của cái kéo dạng về mặt bản chất thì tốt, và ngoài ra thì cái dạng đóng gói của nó rất là tốt, tức là dạng bút, thì khi mà chúng ta bấm vào cái nút màu xanh này thì nó sẽ kéo, nó sẽ bắt đầu là đi ra. So if you click a second time, you get a little bit more material. Yeah, if you find out you need a little bit more inside the cavity, this would be enough for a medium-sized cavity. Như vậy khi chúng ta bấm một lần á, thì nó sẽ ra một cái giọt kéo khoảng 5 mg, thì nó phù hợp cho một cái son trạm nhỏ. Và nếu chúng bấm thêm một lần nữa thì nó ra một cái thêm một ít kéo nữa, và lượng kéo nó sẽ lớn hơn, và nó có thể đủ cho một cái son trạm lớn hơn. So if you find out during application you need a little bit more material, you click one more time. So you have a very precise application, and you don't have any waste of material. Practically you have no waste, and this is very good. Thì như vậy, và nếu mà chúng ta thấy là chúng ta cần bôi xong chúng ta thấy vẫn còn thiếu, chúng ta muốn thêm một ít nữa, chúng ta chỉ cần bấm thêm một lần nữa. Như vậy cái việc chúng ta bôi kéo nó có cái tính kiểm soát và nó có cái độ chính xác, cũng như là nó sẽ tiết kiệm các cái loại vật liệu dư thừa, không có bị dư kéo quá nhiều. So if we compare how many applications are possible with the bottle system, standard bottle system, and with one Viva pen, we see that with the Viva pen we can squeeze out many more applications because we have no waste. So for example, with this pen we can actually do 187 single applications, which is very economical. Thì như vậy chúng ta nghiên cứu cái số lần sử dụng của các cái loại kéo dạng gò và dạng bút, thì người ta thấy là cái dạng bút thì chúng ta có thể sử dụng nhiều lần hơn, tại vì nó không có các cái vật liệu dư thừa, và với một cái bút universal, một bút Viva pen như vậy có thể dùng đến 187 lần. So the pen is actually very economical because you have less waste, and so more application possible.
thì cái dàn như vậy dàn bút này thì rất là kinh tế, tại vì chúng ta không có bị có các cái vật liệu dư thừa quá nhiều. Cái số lần mà chúng ta cái số son trắng mà chúng ta sử dụng được nó vẫn lớn hơn so với là nó cái dàn gọn. Okay. So to summarize this, Tetric N-bond universal really has a very good and advanced chemistry that actually gives me I don't have any sensitivity, post-operative sensitivity problems in the clinic. So it works very well because it has a desensitizing effect inside. Thì như vậy về mặt hóa học đó, thì cái thành phần cấu tạo của Tetric N-bond universal thì nó có chất lượng cao, tạo được cái lực dạng tốt. Bên cạnh đó thì nó gần như là nó có cái hiệu ứng khử nhạy cảm ngang, và nó giúp chúng ta hầu như là hoàn toàn không có các cái yếu tố sau điều trị. So the pen is very economical. We can have more applications because we have almost no waste. Và cái dàn bút á, thì nó rất là kinh tế, tại vì chúng ta có thể bôi được nhiều răng hơn, nhiều son trắng hơn, tại vì nó gần như là không có vật liệu thừa. And we have consistent high bond strength both on dentin and enamel. Và nó tạo được cái độ bền dẻo ổn định trên cả men răng và ngà răng. You can use it, by the way, not only for direct restorations, but also for indirect, for cementation of your indirect restorations. Và cái này có thể dùng cho cả việc trạm răng lẫn việc dạng phục hình. Okay, let's talk about the next subject. Next topic will be polymerization. And you might think, this might be a little bit boring, because when I take the curing light and I press the button, there's anyway blue light coming out of this. So why should we talk about this now? Tiếp theo thì chúng ta sẽ nói về cái phân quang trung hợp. Thì có thể các chị thấy là nó hơi chán, tại vì chúng ta thấy là cái đèn nào thì chúng ta bấm thì nó cũng lấy ánh sáng cả. Vì sao chúng ta phải đề cập đến một cái phần này, là một cái phần riêng trong cái device. Được, cứ hỏi thoải mái, hỏi gì cứ đang nhỏ nhỏ thôi mà, cứ hỏi thoải mái. Anh hỏi ông bảo là cái fiber ấy, với lại cái fiber thì nó có hư nước, rồi cái carbon thì nó cũng rất tìm trộn tất cả lại với nhau, có vấn đề gì không? Thì cái vấn đề thủy phân thì nó có sinh ra nó có vấn đề gì sau khi mình rán sau một thời gian không? Tức là primer là ải nước, còn bond là kỳ nước, theo cái hệ thống 3 lò ấy gì. Bây giờ người ta bỏ vào một thì nó có vấn đề gì không? They have a question about the bonding. Yes? They say that in the multi-bottle system, Multi-bottle. we have primer and bonding separate. Yes? Primer is the hydrophilic, Yes? bonding is hydro. Yes? And now, if they put it together in the universal, Yes. is there any problem about the degradation or Yes, any? yes, very good question. They It need is a some- problem, yes, because it's a much more complex chemistry that you need to stabilize all the components, and it's also an acidic environment. So this is for the chemist that develops the bonding agent a much bigger challenge. As you say, before we have everything separate, so every bottle has its own task. And now we have, since many years, we have one bottle system, and this is why the degradation has been a problem. It's a degradation inside the bottle, but after we already apply on the tooth, there's also a degradation going on. Yeah, and this is why the chemistry is in a detail. Yeah, and so what we have found with the Tetric N-bond universal is we have actually a stable chemistry, and we have a very good mix between hydrophilic and hydrophobic, because we need to, with the hydrophilic resin, we need to infiltrate the wet dentin, but with the hydrophobic resin, we need to cross-link to the composite surface. Maybe I can show you. I have maybe you can translate and I find. Thì cái câu hỏi rất là đúng, tức là cái đó là cái khó khăn về phương diện hóa học khi mà người ta phát triển các cái hệ thống kéo dáng, làm sao để mà giữ ổn định giữa các cái thành phần kỳ nước và ải nước trong cùng một lò, và chúng ta phải giữ nó ổn định trong môi trường axit nữa, tại vì kéo dáng này là kéo dáng từ soi mòn nó có tính axit. Thì cái đó là khó khăn dành cho các cái nhà phát triển sản phẩm về phương diện hóa học đó.
Tại vì đúng là chúng ta sẽ cần cái đầu ải nước để cái kéo nó chui vào trong cái lớp nga ướt, và cái phía trên khi mà nó đông trùng hợp với cái composite hay là cái nhựa thì nó cần phải có cái kỳ nước, nó có cái tính kỳ nước để nó đông trùng hợp được. Thì hai cái đó làm sao để đưa vào thực ra là thì ở đây ông sẽ chia sẻ với chúng ta cả cái thành phần hóa học trong cái kéo dạng này. Đấy, cái đó thì So you are actually the first dentist to ask me about the chemistry. thì bạn là người đầu tiên mà hỏi về First cái dentist thành to phần ask hóa me học about the chemistry. của kéo. So you can see here, it is very complex chemistry, I must say that. And I don't want to make it too complicated, but we need to understand. You can see here the different resins. Yeah, you can see the different resin now, and you can see the function that they are doing, what kind of, what they are responsible for. Thì ở đây thì tôi không muốn làm vấn đề nó phức tạp lên nhiều, nhưng mà về cơ bản thì chúng ta có các cái thành phần, các cái gốc nhựa, các cái thành phần nhựa khác nhau, và mỗi cái thành phần nhựa này thì nó đóng vai trò, nó có một vai trò riêng, nó có một cái chức năng riêng. So for example, we have HEMA, that means hydroxyethyl methacrylate. That's very hydrophilic, so it can really go inside the wet dentin. But then we also have some hydrophobic materials like BCMA, and we have some functional, like this one also. B3MA is a very hydrophobic cross-linker. He creates kind of a backbone for the bond, for the stability of the bond. Thì như vậy ở đây chúng ta có HEMA là cái mà ải nước để nó thấm vào trong cái nga răng. Ngoài ra là có BCMA là cái loại nhựa để nó liên kết chéo với lại là các cái composite và các cái xi măng. Bên cạnh đó thì nó có thêm các cái gốc, các cái monomer chức năng. Và trong này thì chúng ta có D3MA, D3MA là cái liên kết, tạo cái liên kết chéo ở kỳ nước, thì nó tạo nên cái gọi là tạo nên cái nền của cái lớp dán. Đấy, nó sẽ có một cái nền kỳ nước để nó dính với lại là cái And then we also have some two monomers, functional monomers, that are slightly acidic. MDP, you have already seen MDP, that connects to hydroxyapatite, and MCAP, that means methacrylated carboxylic phosphate, which also creates a bond to hydroxyapatite, to actually it calcifies dentin. Yeah. So you can see here a very sophisticated mix of hydrophilic and hydrophobic resin, and we also have two kind of solvent. It's water and a little bit of ethanol, and we also have kind of a filler inside, a nano filler, that kind of deforms a homogeneous layer. Thì ngoài ra chúng ta có hai cái monomer chức năng là MDP và MCAP, tạo cái liên kết hóa học với lại là cả cái hydroxyapatite, là tạo cái liên kết hóa. Và về thành phần dung môi thì nó có hai cái loại dung môi là ethanol và nước. Bên cạnh đó thì nó còn có thêm các cái hạt đồn để nó giúp cho cái lớp kéo dán nó gọi là nó đồng đều hơn, ổn định hơn. So now you can see this connection, yeah? So we have the tooth, let's say the dentin also, which is hydrophilic, and we have the composite surface, which is hydrophobic. And you can see this kind of gradual transition on both sides, yeah? The bonding agent needs to be hydrophilic and hydrophobic at the same time. And you can see more the let's say the polarity for the HEMA, MCIP, MDP, they go towards the tooth and the dentin surface, and then you can see the big molecules, hydrophobic backbone, like a D3MA and BCMA, they more go towards the hydrophobic composite. Thì ở đây chúng ta có nga rắn là ải nước, và cái nhựa thì nó ở kỳ nước. Thì chúng ta có cái kéo dạng này giống như dạng phân cực á, tức là cả cái thành phần nhựa, cái gốc nhựa mà là ải nước thì nó nằm về phía răng, còn cả cái thành phần kỳ nước, cái gốc lớn hơn, cả cái phần nhựa nó lớn hơn, thì kỳ nước thì nó nằm về phía composite. Okay, so this is of course when we understand the chemistry, it is helpful, but at the end of the day, for our patients, it's really important that they don't have sensitivity, that they don't lose the restoration, and so the most important thing is of course that we use the product correctly, and then how to use the product correctly is very easy. We need to scrub in the bonding agent for 20 seconds, then we blow with air until you don't see any more liquid moving, and we light cure it for 10 seconds. That's it.
Thì như vậy chúng ta biết thêm về cả cấu trúc hóa học, cấu tạo hóa học thì nó cũng tốt. Nhưng mà sau cùng á, thì trên lâm sàng thì điều chúng ta cần là bệnh nhân không phải ê buốt, mình trạm nó không phải bị sút, nó có cái độ bền dáng tốt. Thì cái điều quan trọng là chúng ta phải làm đúng hướng dẫn, chúng ta phải làm đúng cách. Cụ thể ở đây là chúng ta phải bôi kéo dáng trong vòng 20 giây và chúng ta phải tra sát lên trên cái bề mặt của son trám. Sau đó thì chúng ta phải thổi khô dung môi kỹ cho đến khi mà không còn cái phần chất lỏng nào nó dịch chuyển ở trên bề mặt, và cuối cùng là chúng ta chịu đèn trung hợp trong vòng 10 giây. Thì nếu mà chúng ta làm đúng như vậy thì trên lâm sàng chúng ta sẽ đạt được các cái thành công. Còn các cái phương diện về hóa học thì các cái kỹ sư người ta phát triển cái sản phẩm, người ta làm các cái gốc trong đó để nó tạo được cái sự cân bằng và tạo được cái hiệu quả trên lâm sàng. Okay. Did this answer your question? Yeah. Okay. Cho em hỏi thêm một câu nữa. Cái trong cái bon ấy mình thì nó không có hạt đỗ. Đó. Thì cái khi cái bon mình dán dính ấy, thì sau một thời gian thì cái đồ mà không có hạt đỗ ấy thì nó có ảnh hưởng gì, nó bị co ngót hay là bị gì gọi là bị bong với hàm ấy. Đấy. Thì cái vấn đề ấy nó có thể ảnh hưởng nhiều không? Không có gì, thế này có hạt đồn ấy, không kéo dạng thì đâu cần hạt đồn. Không có hạt đỗ thì nó cũng vẫn là một lớp, nó là một lớp riêng. Đó, giữa men và bon mà sau đến composite thì nó vẫn là một lớp, mình vẫn được tính nó là một lớp. Mình hiểu. Okay. Because he means that the bonding is have a no filler, so we will have a It has no a filler. layer. It has filler. This one has a filler, a small filler. Thì ông nói là cái kéo này nó có hạt đồn. Okay. Yeah, look, Nó có hạt đồn. this one here, silica. I see. Yeah. Đồn silica. But we use this silica to control the film thickness, the film formation. If you have too thick film thickness, it's not good because then you cannot use it not so good for cementation. But of course we need to create a certain film thickness. So the film thickness after removing the solvent of this one is 10 microns. Thì như vậy cái hạt đồ silica là mục đích chính của nó là để chúng ta tạo được cái lớp dán nó có chiều dày ổn định và đồng nhất. Tại vì nếu mà chúng ta nếu mà hạt đồ nó quá nhiều, chúng ta tạo cái lớp dán nó quá dày á, thì nó sẽ có vấn đề khi mà chúng ta dán xi măng, chúng ta dán phục hình thì nó sẽ làm giảm cái độ khít xạ. Nhưng mà nếu mà hạt đồ này ít quá thì chúng ta không có tạo được cái lớp dán nó có cái độ dày đồng nhất và đồng đều. Thì với cái Tetric and Bond Universal, sau khi chúng ta thổi khô dung môi xong và chúng ta bôi keo trung hợp xong thì cái chiều dày của lớp keo nó sẽ là 10 micron. Tức là cái việc người ta cho hạt đồ vào là để kiểm soát đúng cái chiều dày của nó, không dày quá và cũng không mỏng quá. So you see, the subject of bonding is a very delicate one. Yeah, you can see the little details of application we need to observe because it can decide whether we have a problem, maybe sensitivity, or no problem. Okay. Thì như vậy cái chủ đề về kéo dáng á, thì nó rất là gọi là có nhiều cái chi tiết nhỏ, rất là tinh xảo trong đó, và chúng ta hiểu được cái chi tiết đó thì chúng ta có thể làm đúng và nó sẽ giúp chúng ta tránh được các cái vấn đề, các cái chi tiết nhỏ nó ranh giới của cái chuyện là có vấn đề không có vấn đề, như ế buộc hay không ế buộc, nhưng nằm trong những cái bước nhỏ nhỏ đó. Thì người ta thiết kế các cái kéo dáng trong đó nó đảm bảo được các cái yêu cầu cần thiết của một cái loại kéo dáng. So you will see, I'm a very big friend of being efficient and fast for posterior, and I try to save every little second I can. But for the bonding procedure, we really need to take the time and make every step very accurately. Thì tôi là một cái người rất là muốn làm nhanh và hiệu quả, rất là muốn nhanh gọn lẹ đó. Nhưng mà riêng cái việc mà bôi bón á, thì tôi vẫn luôn luôn là làm đúng và đủ thời gian, dành thời gian cho nó để làm. Okay. So one of the other very important step in the workflow